Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sensitivity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn add các thiết bị như là router, switch, gateway và Wi-Fi của MyPool lên MMC Cloud để quản trị và cấu hình. Đầu tiên thì các bạn sẽ cần tạo một tài khoản MMC Cloud và tạo một network để quản trị các thiết bị này. Tiếp theo thì để có thể add các thiết bị lên cloud thì tất nhiên các thiết bị này cần phải truy cập được ra Internet, nghĩa là các bạn có thể ping 8.8.8.8 từ trên mỗi thiết bị. Để có thể truy cập Internet từ trên mỗi thiết bị thì mình đã có video hướng dẫn cấu hình cơ bản tất cả các thiết bị của MyPool và mình cũng đã tổng hợp trên một file Google Sheet. Các bạn có thể tham khảo nhé. Link Google Sheet thì mình sẽ để trong mô tả của video. Các bạn đang cấu hình loại thiết bị nào thì có thể xem video hoặc bài viết cấu hình cơ bản là các bạn có thể ping ra được Internet trực tiếp trên thiết bị. Hướng dẫn đăng ký MMC Cloud thì mình cũng có video hướng dẫn rồi, các bạn có thể tham khảo nếu gặp khó khăn. IP của MMC Cloud Việt Nam sẽ là 222.252.17.67. Đối với các thiết bị thì mình sẽ chia thành 3 loại. Router thì sẽ áp dụng với tất cả các mã router dòng MP hoặc NSR. Nói chung cứ router MyPool thì các bạn có thể áp dụng được. Switch thì sẽ bao gồm tất cả các dòng switch của MyPool như là các dòng ES Series, S Series hoặc NSS Series. IGW500 và Wi-Fi IAP300 sẽ chung một hướng dẫn. Vì các bạn chỉ cần add IGW500 lên cloud thì Wi-Fi cũng sẽ tự động được add lên. Về cách cấu hình thì tất cả các dòng router và switch thì câu lệnh tương đối giống nhau. Tuy nhiên thì mình vẫn sẽ tách ra từng loại để các bạn dễ theo dõi. Đối với các dòng router MyPool thì các bạn có thể cấu hình cloud qua giao diện web hoặc dòng lệnh đều được. Trên CLI thì các bạn chỉ cần gõ các câu lệnh này vào là được. Chi tiết lệnh mình sẽ để dưới mô tả của video. Các bạn chỉ cần copy rồi dán vào CLI của router là xong. Các bạn sẽ cần cấu hình một cổng để sử dụng làm source IP khi kết nối lên cloud bằng lệnh cvkmp WAN default. Các bạn có thể sử dụng cổng WAN đang quay PPPoE hoặc cổng LAN đều được. Miễn sao các bạn có thể truy cập Internet từ cổng dùng làm source là được. Nghĩa là nếu các bạn sử dụng cổng LAN thì giải IP LAN đó phải được phép truy cập Internet. Mình đang sử dụng cổng DL0 là cổng mình đang quay PPPoE. Mình sẽ copy các câu lệnh này và dán vào mode config global của router. Để add router vào cloud thì các bạn sẽ cần serial của router. Các bạn có thể kiểm tra bằng lệnh show system mpu. Copy lại serial này. Nếu các bạn cấu hình qua giao diện web thì các bạn truy cập vào IP của router. Truy cập vào menu System, Cloud. Status chọn Enable. Communication Interface chọn cổng làm CVKMP WAN Default. Trên giao diện web thì các bạn sẽ chọn cổng WAN đang quay PPPoE chứ không cần chọn cổng DL. Sau đó nhập IP của MMC Cloud vào là xong. Serial thì các bạn có thể copy trong menu Information. Các bạn sử dụng cách nào cũng được. Sau khi đã cấu hình xong và copy được serial thì các bạn truy cập vào MMC Cloud. Trong giao diện MMC Cloud, các bạn chuyển sang menu Network. Bấm Monitor ở Network sẽ add thiết bị vào. Chọn Add Device. Type chọn Router. Sau đó nhập số RIAN của router vào. Nhập hostname cho router này. Nhấn OK. Sau đó thì các bạn chờ một lúc thì router sẽ online trên cloud. Các bạn có thể kiểm tra trong menu Device bên dưới. Status màu xanh là router đã được add lên cloud thành công. Có một số trường hợp router không online được thì có thể nguyên nhân là do nhà mạng chặn port dịch vụ mà router sử dụng để giao tiếp với MMC Cloud. Khi đó thì các bạn chỉ cần vào CLI của router và đổi port dịch vụ bằng lệnh chuột port 10.000 là xong. Tùy chọn này không có trên giao diện web nên các bạn bắt buộc phải vào CLI.
Tương tự như router, để ép các dòng switch IS, S và NSS series vào cloud thì các bạn cũng sẽ cần cấu hình các câu lệnh này. Với switch thì các bạn không cần thay đổi source port, mình sẽ ép hai switch là S3230 và IS230 vào cloud. Vì riêng dòng IS230 sẽ có sự khác biệt khi các bạn show serial, còn các dòng switch khác thì tương tự nhau. Interface thì chúng ta sẽ sử dụng interface VLAN hoặc Layer by Interface tùy vào mô hình mạng của các bạn. Mình cũng sẽ để các câu lệnh này trong phần mô tả của video. Các bạn chỉ cần copy về và thay phần interface là được. Mình sẽ copy các câu lệnh này và dán vào CLI trong mode config global của cả hai switch. Để lấy serial thì đối với các dòng switch F và NSF series thì các bạn sử dụng lệnh show system MPU. Còn trên dòng IS230 thì các bạn sẽ lấy serial trong lệnh show version. Sau khi có serial thì các bạn quay lại giao diện MMC Cloud, chọn Add Device, Type, chọn Switch. Sau đó nhập số RIAN của switch vào, mình sẽ ép switch S3230 trước. Nhập hostname cho switch này. Nhấn OK. Tương tự thì mình sẽ ép thêm switch IS230 vào. Sau đó thì các bạn chờ một lúc thì switch sẽ online trên cloud. Đối với IGBK500 series thì các bạn truy cập vào menu Device Management, Cloud, tích chọn Enable. Sau đó thì nhập IP của MMC Cloud vào phần Managed Server và Shitlog Server. Nhấn Save. Sau đó nhấn Save Configuration để lưu cấu hình. Serial thì các bạn có thể copy trong menu Home. Quay lại MMC Cloud. Nhấn Add Device. Chọn Type là Gateway. Nhập serial của IGBK500 vào. Các bạn chờ một lúc thì IGBK500 sẽ online. Trong trường hợp IGBK500 không online thì các bạn cũng thay đổi source port tương tự như với router, có thể do ISP đã chặn port kết nối lên cloud. Trường hợp này thì cũng ít gặp thôi, nên nếu các bạn chờ một lúc mà IGBK500 không online thì các bạn có thể thử. Mặc định ban đầu thì tài khoản SIS ADM chỉ truy cập được vào giao diện web, nên các bạn có thể sử dụng dây console để truy cập vào CLI của IGBK. Mật khẩu enable sẽ là mypu@IGBK500. Các bạn vào CWMP Agent, đổi source port thành 10.000. Sau khi đổi source port xong thì IGBK đã online trên cloud. Khi IGBK500 online thì các bạn sẽ thấy Wi-Fi cũng tự động được thêm vào cloud. Wi-Fi thì các bạn không cần cấu hình. Sau khi ép toàn bộ thiết bị lên MMC Cloud thì các bạn nhấn Discover Topology để MyPool tự động xây dựng mô hình theo đúng các cổng mà các bạn kết nối. Tuy nhiên thì MMC Cloud dựa trên giao thức LLDP, do vậy các bạn cần đảm bảo đã bật LLDP trên tất cả các thiết bị. Với IGBK500 thì mặc định LLDP đã được enable. Còn với switch và router thì các bạn bật LLDP bằng lệnh LLDP run trong mode config global.
Các bạn có thể kiểm tra bằng lệnh Show LLDP. Trạng thái Enable ở Global và trên các interface là OK. Khi đó các bạn nhấn Discover Topology thì MyPool sẽ tự động tạo mô hình kết nối cho các bạn. Mô hình sẽ bao gồm đầy đủ về trạng thái các cổng và cổng nào đang kết nối với cổng nào. Khi đó thì các bạn có thể cấu hình quản trị hoặc truy cập vào thiết bị từ xa thông qua MMC Cloud. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn ép các thiết bị MyPool lên Cloud. Nếu các bạn có thắc mắc hay góp ý nào thì hãy để lại comment để mọi người cùng trao đổi nhé. Và đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn.